Khi mình biết tiếng Việt, mình sẽ hiểu được nhiều hơn về con người và về văn hóa và về những cái mà mình đang tham gia khi mình sống ở đây. Đừng hỏi anh vì sao tình yêu ta úa màu, đừng trách anh vì sao giấc mơ thành mộng. Đừng hỏi anh vì sao ngày đôi ta bắt đầu một chiếc hôn nồng sâu đã đưa ta về đâu. Anh cũng là một người ca sĩ ở đây. Nếu anh phải chọn hai bài hát thôi, hai bài hát yêu thích của anh ở Việt Nam là hai thôi. Hello. Rồi cái đó khó lắm. Cái này không phải là thịt heo nha. Cái này không phải là thịt heo. Cái đó là thịt gì? Thịt lợn. Có rất nhiều người tò mò về anh đó. Tại vì anh cũng đã làm rất là nhiều chương trình, anh chỉ nói bằng tiếng Việt thôi. Có nhiều người chưa bao giờ nghe anh nói bằng tiếng Anh, cũng nghĩ là chắc anh mắc gốc rồi. Có lẽ là mẹ là người Việt Nam hay là ba là người Việt Nam. Đúng rồi. Bây giờ anh trả lời trực tiếp là This is Afroviet TV. Welcome to my world. Welcome to another beautiful episode of Bún Riêu. Our guest on today's episode is none other than Kyle York. Kyle York is an American singer-songwriter who is incredibly famous in Vietnam for singing in the Vietnamese language. His knowledge of Vietnamese culture is vast, and his mastery of the language is impeccable. We share one thing in common though, and it's not the singing, nor the mastery of the language, because I'm still learning. But we share the same passion and love for Vietnam. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Mr. Nam, đẹp trai nhất Việt Nam. You know, whenever I'm trying a new dish that I've never tried before, it's a very exciting time for me. So, one thing that excites me about this dish is my guest for this episode. I learned a lot from this guy when I started learning Vietnamese, and he was one of the foreigners that I saw was speaking Vietnamese so fluently. So, don't be surprised, we might not be able to speak any English, even though we are both foreigners. We might not be able to speak any English in this video. So he invited me over to District 3. We are in the streets of Vo Van Tan in District 3 to try this dish and see if there's any differences between this dish and some other bún that we have tried before. And we will get to know this guy, his story, his love for Vietnam, his journey to Vietnam, how he became so famous in Vietnam. We're going to be introducing him right now. So let's go in and let's try bún mọc. Chào anh. Chào em, khỏe không? Anh khỏe phải không? Nói làm gì ở quận 3? Quận 3 thì em quen khu này rồi, nhưng mà em ít lên đây. Em mỏi trái quá, tại vì anh mời em qua thử ăn món này. Ủa sao anh bắt đầu ăn rồi hả sao? Mới vừa ăn xong, tại vì hồi sáng là có công việc nên hơi bị đói, nhưng mà bây giờ em tối thì mình phải kêu thêm 2 tô đi ha. Anh mời người ta đi thử ăn món ăn mới mà anh ăn một tô xong rồi, bây giờ phải đặt thêm nữa. Đúng rồi đó. Vậy hả? Ok. Anh ăn nhiều thế?
Nói chung là do là vì mình khá là đói. Ôi trời ơi. Ok. Anh ơi, cái món này, cái gì là điều đặc biệt về món này? Theo chi biết là đây là bún mọc, và bún mọc là một cái đặc sản của Hà Nội. Đặc sản của Hà Nội. Các bạn ơi, bạn biết sao không? Nam Bắc lịch sử quá rồi. Hả? Hôm nay người ta mời đi ăn mà Nam chưa giới thiệu mà bắt đầu hỏi nhiều câu hỏi rồi. Rồi anh có thể giới thiệu bản thân cho mọi người biết. Xin chào các bạn, tôi là Kyle York, hiện tại là ca sĩ tại Việt Nam và cũng là một người bạn thân của Nam. Nhưng mà lần đầu tiên hai người kết hợp làm Đúng rồi. một cái chương trình giới thiệu về bún. Nên hôm nay mình rất là vui được gặp gỡ khán giả và mấy bạn của Nam. Ôi dồi ôi, anh Kyle. Em đã gặp anh Kyle mấy năm trước rồi. Từ đầu là cái câu này em chưa bao giờ nói với anh nha. Lúc em bắt đầu học tiếng Việt á, em chỉ xem nhiều video của anh á. Nhiều lúc em thấy anh hát và em wow, sao mà người nước ngoài mà hát bài tiếng Việt và bằng tiếng Việt như vậy, wow, cảm thấy rất là thú vị. Đó là lý do em nghĩ là nếu anh có thể học được và nói tiếng Việt giỏi như vậy thì em có thể làm được. Chính xác. Đó là lý do em bắt đầu. Anh chắc là anh làm rất là nhiều điều ảnh hưởng em á, có thể học tiếng Việt được. Đó là lý do em cảm ơn rất nhiều ngày hôm nay. Cảm ơn em nhiều nha. Cảm ơn nha. Ok. Rồi, Em có bao giờ ăn cái món này chưa? em chưa bao giờ. Chưa bao giờ Chưa hả? bao giờ. Em mới nghe về bún này 2 ngày trước á. 2 ngày trước hả? Cái món này nó cũng kiểu như là rất là nổi tiếng, mà thường á là anh thấy là rất là nhiều người Bắc khi họ ăn sáng á, là họ sẽ chọn cái món này. Và thậm chí là có nhiều người bạn của Kyle đang sinh sống và làm việc ở Sài Gòn, thì họ lúc nào cũng thèm cái món này. Họ nói là đây là một cái món mà gắn liền với tuổi thơ của họ. Nên hôm nay là mình cũng lâu rồi không có lên Hà Nội, nên mình muốn thực sự thứ nhất là muốn giới thiệu một cái món bún cho em, cũng như là nghe lại cái mùi vị của miền Bắc. Cái miền Bắc. Dạ. Nhưng mà tự nhiên em nghĩ là món bún phổ biến nhất á, Việt Nam là món bún chả xuất phát từ Hà Nội. Đúng rồi. Em chưa bao giờ nghe về bún mọc hay là bún kim. Ok, đúng rồi, bún chả là chính Bún xác, chả. là một cái món cũng Đặc là sản. đặc sản. Của Hà Cái này Nội. cũng là như vậy. Cũng là như vậy. Nhưng mà bún chả rất là nổi tiếng. Bún mọc thì lần đầu tiên em nghe về bún mọc. Dạ đúng rồi. Bún mọc là nổi tiếng thứ nhì, còn bún chả là nổi tiếng thứ nhất. Nhưng còn, mà cái này còn có bún đậu mắm tôm nữa. anh đừng có nói về bún đậu mắm tôm. Nè, có mắm tôm ở đây nè. Oh my days. Trời ơi, mắm thơm là cái kêu một miếng liêu em sợ nhất, em ghét nhất á. Tại vì cái mùi của nó thì em không thoải mái lắm. Anh cũng như vậy. Vậy hả? Anh sống ở đây 10 năm mà có một cái mùi vị mà mình chịu không nổi thực sự, và đó chính là mắm tôm. Trời Nói ơi. chung là nói trên thực tế là đó là một cái gì gọi là đặc sản của Việt Nam. Nhưng mà có khi là nó không có hợp vị với mình thôi, nhưng mà nhiều người cũng rất là thích mắm tôm. Đúng rồi. Nhưng mà em chẳng biết lý do tại sao nhiều người thích mắm tôm. Em thấy rất là thúi. Rất là thúi luôn. Không chịu nổi. Sao mà người ta ăn được? Cũng tùy. Mà cái mà anh thấy mắc cười nhất là riêng anh không ăn được nha, nhưng mà có nhiều người họ ăn được và họ nói là do là vì là phải pha kiểu này, ví dụ như mình bỏ muối vô, xong mình bỏ đường vô, rồi mình đắp chanh, rồi mình bỏ ớt vô, xong rồi mình khuấy lên các thứ. Thì anh chỉ nói như thế này, anh nói là ví dụ như là nếu như mình phải bỏ quá nhiều thứ vô đó, xong rồi mình khuấy lên như vậy thì có lẽ là mình đang cố gắng hết sức để mà làm cái gì đó cho cái vị nó Dẫm. ngon hơn, hay là cái gì nó tự dưng nó không có ngon mà mình phải bỏ đủ thứ xong rồi. Đúng không? Thôi cái đó em không thích ăn luôn. Em nói thiệt, em biết là cái món đó rất là phổ biến ở Việt Nam, nhưng mà em xin lỗi, em không biết cách nào mà ăn được.
Chi tiết hôm nay là thường là bún mọc thì cũng sẽ ăn với mắm tôm. Ok, cái bún mọc nè, cái bún mọc này ha, là có dùng thịt nào, thịt gì, thịt heo hay là thịt bò? Cái đó là thịt heo. Thịt heo luôn. Đúng rồi. Sao lại bún nào cũng dùng thịt heo hết á? Bún thịt nướng nè, nè. bún Giống đậu. như là không, cái này không phải là thịt heo nha. Cái này không phải là thịt heo. Cái đó là thịt gì? Thịt lợn. Thịt lợn không phải là Thịt thịt lợn, heo. đúng rồi. Ok. Thịt lợn là của em miền đồng Bắc. ý. Ok, cái đó là thịt lợn, không phải là thịt heo nha. Em Nhưng mà- sẽ nhớ đó. Nhưng mà nói cái này cũng là một cái câu hỏi rất là hay, tại sao nhiều món bún của Việt Nam sử dụng thịt heo. Thịt heo. Một phần lý do là vì thịt heo là rất là gắn liền với những cái món ăn của Việt Nam, và thậm chí là khi nghĩ tới những cái món ăn của Việt Nam đa số sẽ sử dụng thịt heo. Anh thấy vậy đó. Nhưng mà bởi vì em không phải là thỉnh thoảng em nói về cái chuyện này, những người sẽ nghĩ là em theo đạo Hồi giáo gì đó. Nhưng mà tự nhiên là em không thích ăn thịt heo. Tại Em sao? có thể ăn được, nhưng mà nếu em ăn nhiều thì em không thoải mái lắm. Em nghĩ là em không biết giải thích thì sao, nhưng mà Tại sao không em thoải cảm mái? thấy không thoải mái lúc nào em ăn thịt heo. Đến thoảng em cũng không biết là cái món đó không có thịt heo, nhưng mà em về tới nhà rồi em sẽ có cái cảm giác là em mỗi ăn một món hay một cái gì đó mà không hợp với em. Dạ, ok. đúng rồi. Thường thì là em sẽ thích ăn thịt gì? Thịt bò, gà, thịt dê luôn. Có rất nhiều thịt em có thể ăn được, nhưng mà thịt heo. Cái món thứ hai là em không phải là em ghét nhất mà em không dám ăn được, là cái món hột vịt lộn á. Hột vịt lộn hả? Em có ăn được không? Có ăn được mà, nhưng mà nó không phải là một cái sự lựa chọn của mình. Thường á, lúc anh mới vừa tới đây là anh sống ở miền Tây, mà anh sống ở một cái thị trấn rất là nhỏ, cực kỳ nhỏ luôn, chỉ có chừng 3.000 4.000 người sống ở đó, rất là nhỏ. Và buổi tối là không có cái gì để làm luôn á, tại vì lúc đó là mình làm tình nguyện viên. Thì buổi tối là Kyle với lại một người bạn đang làm tình nguyện ở đó thì sẽ kiếm một cái thứ vui để làm mà không có, thì mình thường mình sẽ ra một cái chỗ mà bán hột vịt lộn. Và hột vịt lộn là họ sẽ có những cái món những cái lon bia ở đó, thì ngồi đó uống bia ăn hột vịt lộn, thì cái đó là lần đầu tiên anh thử, và anh cũng hơi sợ, anh rất là sợ luôn. Mà thậm chí là bây giờ những cái con mà hơi già mà có mỏ, bắt đầu có cái mỏ mà hơi giòn giòn thì mình thấy là khó chịu. Cái món hột vịt lộn đó lần đầu tiên em ăn ha, em rất cảm thấy dơ quá. Cái món thứ hai là cái món sầu riêng. Em ăn xong rồi em ổi hết cả người luôn. Em không thể ăn được Sầu riêng à? sầu riêng không. Oh really? Cái mùi thôi em không chịu cái nào, cái gì có mùi lạ thì em cảm thấy không hợp với em đâu. Không hợp. Có nghĩa là em nhạy cảm. Đúng rồi. Chứ thực sự á, anh thấy một điều là sầu riêng nha, sầu riêng có cái mùi nó hơi nồng á, như là hơi khó chịu giống như em nói. Nhưng mà anh thì lại thấy là cái mùi nó khác cái vị. Tức là khi mình ăn vô thì mình sẽ có cái mùi khác mà nó lại ngon hơn. Cái vị nó sẽ khác cái mùi á. Còn ví dụ như một cái món mà không phải là một cái món mà nước chấm thì giống như là mắm tôm, thì mình nghe cái mùi như vậy, khi mình ăn vô thì mình cũng nếm cái vị đó. Nên thành ra là sầu riêng thì mình rất là thích. Nhưng mà ví dụ như là em có thích ăn mít không? Mít có. Mít ngon đúng không? Em thích ăn nhiều mà. Nhất là em có bao giờ ăn mít mà nhồi xôi không? Không. Xôi Chưa. ngon xuất sắc luôn. Ôi giời. Giống như là xôi mà mình bỏ vô cái miếng mít, mình lấy cái hạt ra, xong mình bỏ xôi vô,
ngon cực kỳ. Ủa vậy hả? Mai mốt Chắc là em theo sẽ- dạ. theo mồi lại Ok, ăn ok, để ăn em cái sẽ- món đó. em sẽ thử. Cái gì anh mời em thử anh. Em hứa với anh là em phải cố gắng thử luôn. Tại vì em không phải là sợ ăn, nhưng mà thỉnh thoảng em cảm thấy là em hơi sợ. Hơi sợ, hơi sợ. Ok, bây giờ nói nhiều quá rồi, bây giờ mình bắt đầu đặt món nha. Rồi. Em ơi, cho anh đặt món. Cái món hôm nay là món bún mọc, đúng không? Đặc biệt là đặc biệt phải ăn đầy đủ. Đúng rồi, là phải Không, biết ăn là thành ăn những hết món. đó. Cho Nhưng mà bún mọc thì có một cái điều hay, đó chính là bún mọc là không hẳn là thịt heo nha. ôi yeah. Nó là một cái miếng chả. Miếng chả. Miếng chả đó là sẽ có nấm mèo nè, rồi sẽ có nó sẽ có cái gọi là gì, cái mỡ của thịt heo, rồi một ít thịt, xong rồi nó sẽ làm cái miếng chả rất là ngon. Và đặc biệt hơn nữa là nó có chả và chả chiên trong đó, thì nó sẽ khác ở chỗ đó. Còn bây giờ mình có cái đặc biệt thì đương nhiên là nó sẽ có sườn, sẽ có giò và mọc, gọi là mọc. Cái món này em nghe rất là thú vị. Bởi vì đối với anh, Việt Nam có bao nhiêu loại bún? Anh có thể đoán Việt Nam có bao nhiêu loại bún? Không biết nữa rồi. Lên đây xem. Bún đậu mắm tôm, bún bò, Bún bò có nhiều loại bò nha. Huế. Bún bò có nhiều loại. Đúng rồi. Bún bò Viên, bún bò Huế. Hôm qua em mới quay về bún bắp bò. Cái đó ngon. Có bao giờ ăn bún quẩy không? Chưa. Bún quẩy là một cái đặc sản của Phú Quốc. Phú Quốc. Ngon lắm luôn á. Thì bún quẩy nó sẽ làm Thịt heo nữa. Không có Có phải thịt thịt heo hả? Cái đó là nó sẽ là hải sản. Yeah. Tức là sẽ có mực ở trong đó. Yeah. Và sẽ có muối và tắc á. Tắc giống như nè. Yeah, đúng nhưng rồi. mà màu cam cam mấy cái nhỏ. Xong rồi mình bỏ tắc vô muối rồi mình khuấy lên. Quay lại. Ồ, nhanh thế. Ngon lắm. Mà cái miếng chả làm từ tôm, nó rất là ngon. Ôi rồi ôi, bún mọc. Đây, bún mọc. Ôi, nhìn hấp dẫn quá. Ôi rồi ôi. Yeah. Cảm ơn xin anh. mời. Thấy chưa? Anh cay vô cái lên quá. Để xuống quá. Rồi mỗi lần nhìn mấy cái muỗng này á, mình rất là mắc cười, là do mình thấy là nó giống như của Vietnam Airlines. Đúng rồi. Giống như là người ta lên máy bay và người ta cút luôn. Các bạn ơi. Ôi giời ơi, các bạn thấy không? Nhiều thịt quá. Giò. Sao mà ăn hết nổi? Bây giờ cái bình thường là những loại bún khác á, bún khác thì phải thêm cái này thêm cái kia. Bây giờ phải có thêm gì nữa không? Chế rau thì bình thường. Rau. Mắm. Có mắm tôm á. Ok. Đường có, nhưng mà cái này là Mắm còn tôm nữa hả? cái này đúng không? Cái này có cay không? Có cay không Cay. cô? Pha này pha nè. Dạ. Lấy chén cũng được. Cái này đúng không? Bỏ vô em chấm. Dạ. Ôi giời ơi. Cái này có cay không cô? Cay. Cay. Cũng cay hả? Cay vừa vừa. Cay vừa vừa. Chấm giò, chấm sườn đó nha. Ôi giời. Em anh biết sao không? Ít nha. Ít thôi. Ít. Tự nhiên Sao? là Phải- tự phải- nhiên là phải- ở bên nước em thì tự nhiên là người ta ăn cay nhiều. Nhưng mà từ lúc em sang Việt Nam 1-2 năm rồi là bắt đầu ăn món Việt Nam thì em cảm thấy lúc nào ăn cay thì em cảm thấy nó lạ quá rồi. Em không quên ăn cay nữa. Anh là một người cực kỳ giỏi ăn cay á. Trước đây là trước khi tới Việt Phải Nam thêm là cái đó nữa. không biết ăn á, không biết ăn luôn, không biết ăn cay á. Ờ. Rồi từ từ phải tập quen á. Phải Do Ôi giời ơi. do là ví dụ như là đi miền Trung nha. Miền Trung là Miền Trung món nào cũng cay hết. miền Trung em cũng chưa đi nhiều. Em À. chỉ đi
Huế, Huế. Quảng Bình, Hội An. Thôi, em không hay đi miền Trung á. Miền Anh thích miền Bắc. Trung á. Miền Anh thích Bắc miền thì Trung em đi nhiều nhiều. rồi. Ủa vậy hả? Miền Tây, miền Bắc em đi nhiều rồi, quá nhiều rồi. Ngày xưa là anh sống ở miền Tây nhưng mà sau này Ở tỉnh nào? ở tỉnh Hậu Giang, Hậu Giang. sát Cần Thơ. Đó là những cái kỷ niệm đầu đời mà khi mình mới vừa tới Việt Nam là ở miền Tây, và mình rất là, nói chung là bây giờ là nói về miền Tây thì đó là một cái bầu trời những kỷ niệm của KO. Và phải nói là đã gặp gỡ rất là nhiều người, và chính những con người đó đã là giống như là những thầy, những người bạn, những người mà giúp và dẫn dắt KO từ những ngày đầu, những lúc đầu tiên tại Việt Nam. Và nói tới miền Tây là mình có một cái cảm xúc rất là sâu thẳm trong lòng mình, rất là yêu thương những người miền Tây. Sau này là mình rất là may mắn được đi Huế và đi miền Trung rất là nhiều, nên thực ra là cái mà KO thích ở miền Trung là gì, là nó có rất là nhiều nét đẹp văn hóa, ví dụ như là những người Champa này, những người dân tộc thiểu số là có ở đó, với lại là có những cái gọi là những cái di sản văn hóa. Yeah. Oh, it's nice to meet you too. Oh, thank you so much. Thấy chưa? Thấy chưa? Cây rất là nổi tiếng ở Việt Nam rồi đó. Quá nhiều luôn. Hào là một người rất là thích lịch sử, nên khi mình nói về miền Trung là có rất là nhiều nét đẹp văn hóa, mà những cái cảnh đẹp nữa, ví dụ như là những cái bãi biển hoang sơ, rồi có núi, rồi có sông, rồi có, nói chung là Ở miền Tây hả? không, miền Trung. Miền Trung, Miền Trung rất là đẹp, đẹp lắm. Miền Tây thì đẹp kiểu khác. Miền Tây thì nó ban sẵn luôn, không có núi, không có cái gì, nhưng mà miền Tây có sông, mà những cái sông nước mát. Ok, bây giờ thì để em hỏi cái câu này nha. Rồi. Có rất nhiều người tò mò về anh đó. Tại vì anh cũng đã làm rất là nhiều chương trình, anh chỉ nói bằng tiếng Việt thôi. Có nhiều người chưa bao giờ nghe anh nói bằng tiếng Anh. Thì những người cũng nghĩ là chắc anh mắc gốc rồi. Anh hiểu không? Hiểu. Không có gì, không có bắt cóc gì. Nên cũng nghĩ là chắc là anh bằng này, hay là anh KO thì có lẽ là mẹ là người Việt Nam hay là ba là người Việt Nam. Đúng rồi, Anh có bao giờ thấy nhiều người nghĩ vậy hả? có nhiều người nghĩ như vậy đó. Ok, bây giờ anh trả lời trực tiếp là Trả lời trực tiếp là em muốn hỏi anh có điều gì đưa anh đến đây. Nhưng mà lúc đó anh có biết nói tiếng Việt hay là chưa? wow, cái này là một cái điều rất là thú vị, là khi KO hát là KO sẽ hát Gồm miền Bắc bằng đó. giọng Bắc, đúng rồi. Còn khi nói chuyện là giọng Nam. Giọng Nam. Do vì những người bạn của mình họ cũng đã về hết rồi. Mình ở lại một mình cũng có biết làm gì đâu. Mình thấy buồn quá, cái xong rồi mình bắt đầu đi hát. Nếu anh phải chọn sống ở một thành phố nào ở Việt Nam là Cái này khó quá.